trong cõi nhân sinh cuồn cuộn, kiếp người tựa như một đóa phù dung sớm nở tối tàn, dẫu rực rỡ đến đâu cũng chẳng thể thoát khỏi vòng xoáy của khổ đau và hệ lụy. Nỗi khổ đầu tiên và hiển nhiên nhất chính là quy luật nghiệt ngã của thời gian, khi thân xác này phải đi qua 4 cửa ải sinh, lão, bệnh, tử. Từ tiếng khóc chào đời báo hiệu một hành trình gian nan, con người dần lớn lên rồi lại héo úa theo năm tháng. Khi đôi chân không còn vững và trí tuệ bắt đầu mờ đục, cái chết lầm lè ở cuối con đường như một bóng ma không thể xua đuổi. Sự tàn phai của thể xác kéo theo nỗi đau về tinh thần, đó là khi chúng ta phải đối diện với ái biệt ly khổ, tức là nỗi đau chia lìa những gì mình yêu thương nhất. Chẳng có gì xót xa hơn cảnh người đầu bạc tiễn kẻ đầu xanh, hay những cuộc tình dẫu thề non hẹn biển cũng phải tan vỡ trước định mệnh hoặc sự thay lòng. Ngược lại với sự chia lìa là nỗi khổ mang tên oán tặng hồi khổ, khi cuộc đời buộc ta phải chung sống, chạm mặt với những kẻ mình căm ghét hoặc những nghịch cảnh mà mình luôn muốn trốn chạy, tạo nên một sự bức bối và mệt mỏi đeo bám không rời. Sâu thẳm trong tâm trí, con người luôn bị dày vò bởi cầu bất đắc khổ, tức là sự khao khát không thành. Chúng ta mãi miết chạy theo danh vọng, tiền tài và những ảo ảnh hạnh phúc, nhưng càng cầu thị thì lại càng thấy mình trống rỗng, bởi lòng tham là chiếc túi không đáy mà thực tại thì luôn hữu hạn và phũ phàng. Khi vạn vật không xoay chuyển theo ý muốn của cái tôi ích kỷ, sự thất vọng và u uất bắt đầu nảy sinh, biến cuộc sống thành một chuỗi những ngày dài nặng nề. Nghiêm trọng hơn cả là sự mất cân bằng của ngũ ấm xí thành, khi thân và tâm không hòa hợp, những cảm thọ, suy nghĩ và ý thức luôn biến động dữ dội như ngọn lửa thiêu rụi sự bình yên bên trong. Con người dễ dàng rơi vào trạng thái cô độc giữa đám đông, cảm thấy không ai thấu hiểu mình, dẫn đến sự lạc lõng trong chính thế giới mà mình đang tồn tại. Những nỗi khổ ấy không đơn thuần là sự thiếu thốn về vật chất, mà là một sự trống rỗng về linh hồn, nơi những hoài nghi về ý nghĩa cuộc đời luôn thường trực. Tuy nhiên, nếu nhìn nhận thấu đáo, ta thấy rằng khổ đau không phải là một sự trừng phạt, mà là một phần tất yếu của sự trưởng tại. Dính trong bùn lầy của nỗi khổ, đóa sen của sự tỉnh thức mới có cơ hội vươn lên. Nỗi khổ dạy ta về sự vô thường, rằng chẳng có gì là vĩnh cửu để mà bám víu hay chấp trước. Khi con người bắt đầu buông bỏ những kỳ vọng thái quá, học cách chấp nhận những khiếm khuyết của bản thân và cuộc đời, thì gánh nặng tâm linh mới dần được trút bỏ. Nhân sinh vốn dĩ là một trường học lớn, nơi mỗi nỗi đau là một bài học về lòng trắc ẩn và sự bao dung. Thay vì oán trách định mệnh, việc đối diện trực diện với khổ đau bằng một tâm thế bình thản giúp ta nhìn thấy ánh sáng của trí tuệ. Chỉ khi đi qua những đêm dài tăm tối nhất, ta mới thực sự trân trọng những tia nắng ban mai và hiểu rằng hạnh phúc không nằm ở việc loại bỏ hết khổ đau, mà nằm ở cách ta chuyển hóa chúng thành sức mạnh để bước tiếp trên con đường đời đầy rẫy chông gai, nhưng cũng không thiếu vẻ đẹp bình dị. Giữa dòng đời hối hả, con người thường rơi vào trạng thái vô cảm trước những gì mình đang có, bởi chúng ta mãi nhìn lên để tị hiềm mà quên nhìn xuống để thấy mình may mắn đến nhường nào. Lý do khiến ta sống trong hạnh phúc mà không biết mình hạnh phúc chính là sự thiếu vắng của lòng trắc ẩn và sự thấu thị về nỗi đau đồng loại. Ngay lúc chúng ta đang phàn nàn về một bữa cơm không vừa miệng, ngoài kia có biết bao thân phận đang co quắp bên vỉa hè, lục tìm trong rác rưởi một mẩu bánh mì khô khốc để xoa dịu cơn đói cồn cào. Đối với họ, hạnh phúc không phải là nhà cao cửa rộng hay danh vọng lẫy lừng, mà chỉ đơn giản là một bát cơm ấm để đi qua cái lạnh thấu xương của màn đêm. Khi ta có một mái nhà để quay về, có một cánh cửa chờ đợi sau giờ làm việc, ta đã sở hữu một kho báu mà những người vô gia cư, những kẻ lấy trời làm màn đất làm chiếu, cả đời thèm khát. Nỗi vô minh của chúng ta còn nằm ở chỗ xem thường sự hiện diện của người thân. Có những người dành cả cuộc đời để đi tìm một hơi ấm gia đình, những đứa trẻ mồ côi
chưa một lần được gọi tiếng mẹ, hay những người già đơn độc, không một bóng con cháu kề bên lúc xế chiều. Trong khi đó, chúng ta lại thường xuyên gắt gỏng với cha mẹ, thờ ơ với bạn đời, hoặc mệt mỏi với tiếng cười đùa của con trẻ. Chúng ta không nhận ra rằng việc có một gia đình để yêu thương và được yêu thương chính là một đặc ân thiêng liêng. Nỗi cô độc, không có người thân thuộc là một loại vực thẳm mà chỉ những ai nếm trải mới hiểu được giá trị của hai chữ sum vầy. Hạnh phúc hiện tại của ta chính là tiếng gọi của con, là ánh mắt của cha, là những điều giản đơn mà hàng triệu người ngoài kia đang phải đánh đổi bằng nước mắt cũng không có được. Đặc biệt nhất, sự vô ơn đối với sức khỏe chính là tấm màn đen lớn nhất che lấp hạnh phúc. Ta sống hời hợt với cơ thể mình cho đến khi phải bước chân vào ngưỡng cửa bệnh viện. Ở nơi đó, lằn ranh giữa sự sống và cái chết mỏng manh như sợi tóc, có biết bao con người đang phải giành giật từng hơi thở qua ống thở oxy. Mỗi phút giây trôi qua đều là một cuộc chiến sinh tử đầy đau đớn. Đối với một người đang nằm trên giường bệnh với chi chít dây rợ, thì việc có thể tự mình đi lại, hít thở khí trời và nhìn ngắm ánh nắng ban mai là một giấc mơ xa xỉ. Chúng ta có đôi chân vững chãi để đi khắp nơi, có đôi mắt sáng để nhìn ngắm thế gian, nhưng ta lại coi đó là chuyện đương nhiên. Sự thực là chỉ cần một cơ thể không đau đớn, ta đã giàu có hơn hàng vạn người đang quằn quại trong bệnh tật. Khi soi chiếu vào những nỗi khổ cùng cực của nhân thế, không nhà, không cơm, không gia đình và không sức khỏe, ta mới bàng hoàng nhận ra mình đang đứng giữa một thiên đường mà bấy lâu nay ta tưởng là địa ngục. Hạnh phúc không nằm ở những điều ta chưa có, mà nằm ở sự nhận biết về những điều ta đang sở hữu nhưng lại quên trân trọng. Nếu tâm ta không biết rung cảm trước những mảnh đời cơ cực, ta sẽ mãi mãi là những kẻ hành khất đi tìm kiếm một thứ hạnh phúc ảo huyền, trong khi thực tại đã ban tặng cho ta quá đủ đầy. Trân trọng hiện tại, biết ơn từng miếng cơm, manh áo và sự khỏe mạnh chính là chìa khóa duy nhất để ta thực sự chạm vào mạch ngầm của sự mãn nguyện sâu xa. Khi bóng tối của khổ đau bao trùm và những gánh nặng nhân sinh trở nên quá sức chịu đựng, con người thường có xu hướng tìm về một điểm tựa tâm linh để an trú, và nương tựa cửa Phật chính là con đường trở về với sự bình lặng nguyên bản. Nhà Phật dạy rằng nguồn gốc của mọi nỗi khổ không nằm ở hoàn cảnh bên ngoài, mà bắt rễ sâu dày trong ba độc tố của tâm thức tham, sân và si. Tham là lòng ham muốn không đáy, là sự bám víu vào danh lợi, tình cảm và những ảo ảnh vĩnh cửu trong một thế giới vốn dĩ vô thường. Khi không đạt được điều mình muốn, ta rơi vào sân, ngọn lửa của sự giận dữ, oán hận và bất mãn thiêu rụi mọi mầm sống của lòng bao dung, và bao trùm lên tất cả là si, sự u mê, không thấu hiểu quy luật nhân quả, khiến ta mãi quẩn quanh trong vòng xoáy của những sai lầm và tự huyễn hoặc bản thân. Để tìm lại bình an nội tại, bước đầu tiên và quan trọng nhất chính là học cách buông bỏ. Buông bỏ ở đây không phải là từ bỏ trách nhiệm hay sống vô cảm, mà là buông xuống những chấp trước và kỳ vọng thái quá. Khi ta hiểu rằng vạn vật trên đời đều thuận theo duyên sinh và duyên diệt, ta sẽ không còn cố chấp nắm giữ những gì không thuộc về mình. Thay vì mãi miết đuổi theo những giá trị hào nhoáng bên ngoài, ta quay trở về quán chiếu nội tâm, nhận diện từng dòng suy nghĩ và cảm xúc đang cuộn trào. Khi tâm ta không còn bị giật dây bởi lòng tham hay sự ích kỷ, ngọn lửa sân hận cũng dần liệm tắt, nhường chỗ cho sự tĩnh lặng và sáng suốt. Bình an không phải là mục đích đến ở phương trời xa lạ, mà là trạng thái của một tâm hồn đã gạn lọc được những tạp chất của tham ái và hận thù. Nương tựa Phật không chỉ là cầu xin sự che chở từ một đấng siêu nhiên, mà là nương tựa vào ánh sáng trí tuệ và lòng từ bi sẵn có trong mỗi người. Phật dạy ta rằng hạnh phúc đích thực nằm ở sự tri túc, biết đủ với những gì đang có. Khi biết trân trọng hiện tại, ta thấy mình giàu có, ngay cả khi không có nhiều vật chất, thấy mình tự do, ngay cả khi cuộc đời đầy rẫy biến động.
Sự bình an nội tại ấy giống như một hồ nước phẳng lặng, dẫu gió bão có thổi qua cũng chẳng thể làm lay động tầng nước sâu thẳm bên dưới. Chính sự chuyển hóa từ bên trong sẽ thay đổi cách ta nhìn nhận thế giới. Khi tâm bình, thế giới tự khắc sẽ bình yên. Hành trình buông bỏ để tìm lại chính mình là một quá trình tu tập kiên trì, đòi hỏi sự tỉnh thức trong từng hơi thở và ý niệm. Thay vì để tâm trí lang thang giữa quá khứ đầy hối tiếc hay tương lai đầy lo âu, ta chọn cách sống trọn vẹn trong phút giây hiện tại. Khi ánh sáng của trí tuệ xua tan màn sương mù của si mê, ta sẽ nhận ra rằng mọi khổ đau thực chất chỉ là những bài học quý giá để ta trưởng thành hơn. Trở về nương tựa cửa Phật thực chất là trở về với ngôi nhà tâm linh của chính mình, nơi không có sự tranh giành, không có oán than, chỉ có sự tĩnh lặng, lòng biết ơn và một tình yêu thương vô điều kiện dành cho vạn vật chúng sinh. Đó chính là bến đỗ an lành nhất cho những tâm hồn đang mệt nhoài sau những chuyến viễn chinh của kiếp người. Khi bóng tối của khổ đau bao trùm và những gánh nặng nhân sinh trở nên quá sức chịu đựng, con người thường có xu hướng tìm về một điểm tựa tâm linh để an trú, và nương tựa cửa Phật chính là con đường trở về với sự bình lặng nguyên bản. Nhà Phật dạy rằng nguồn gốc của mọi nỗi khổ không nằm ở hoàn cảnh bên ngoài, mà bắt rễ sâu dày trong ba độc tố của tâm thức tham, sân và si. Tham là lòng ham muốn không đáy, là sự bám víu vào danh lợi, tình cảm và những ảo ảnh vĩnh cửu trong một thế giới vốn dĩ vô thường. Khi không đạt được điều mình muốn, ta rơi vào sân, ngọn lửa của sự giận dữ, oán hận và bất mãn thiêu rụi mọi mầm sống của lòng bao dung, và bao trùm lên tất cả là si, sự u mê, không thấu hiểu quy luật nhân quả, khiến ta mãi quẩn quanh trong vòng xoáy của những sai lầm và tự huyễn hoặc bản thân. Để tìm lại bình an nội tại, bước đầu tiên và quan trọng nhất chính là học cách buông bỏ. Buông bỏ ở đây không phải là từ bỏ trách nhiệm hay sống vô cảm, mà là buông xuống những chấp trước và kỳ vọng thái quá. Khi ta hiểu rằng vạn vật trên đời đều thuận theo duyên sinh và duyên diệt, ta sẽ không còn cố chấp nắm giữ những gì không thuộc về mình. Thay vì mãi miết đuổi theo những giá trị hào nhoáng bên ngoài, ta quay trở về quán chiếu nội tâm, nhận diện từng dòng suy nghĩ và cảm xúc đang cuộn trào. Khi tâm ta không còn bị giật dây bởi lòng tham hay sự ích kỷ, ngọn lửa sân hận cũng dần liệm tắt, nhường chỗ cho sự tĩnh lặng và sáng suốt. Bình an không phải là một đích đến ở phương trời xa lạ, mà là trạng thái của một tâm hồn đã gạn lọc được những tạp chất của tham ái và hận thù. Nương tựa Phật không chỉ là cầu xin sự che chở từ một đấng siêu nhiên, mà là nương tựa vào ánh sáng trí tuệ và lòng từ bi sẵn có trong mỗi người. Phật dạy ta rằng hạnh phúc đích thực nằm ở sự tri túc, biết đủ với những gì đang có. Khi biết trân trọng hiện tại, ta thấy mình giàu có, ngay cả khi không có nhiều vật chất, thấy mình tự do, ngay cả khi cuộc đời đầy rẫy biến động. Sự bình an nội tại ấy giống như một hồ nước phẳng lặng, dẫu gió bão có thổi qua cũng chẳng thể làm lay động tầng nước sâu thẳm bên dưới. Chính sự chuyển hóa từ bên trong sẽ thay đổi cách ta nhìn nhận thế giới. Khi tâm bình, thế giới tự khắc sẽ bình yên. Hành trình buông bỏ để tìm lại chính mình là một quá trình tu tập kiên trì, đòi hỏi sự tỉnh thức trong từng hơi thở và ý niệm. Thay vì để tâm trí lang thang giữa quá khứ đầy hối tiếc hay tương lai đầy lo âu, ta chọn cách sống trọn vẹn trong phút giây hiện tại. Khi ánh sáng của trí tuệ xua tan màn sương mù của si mê, ta sẽ nhận ra rằng mọi khổ đau thực chất chỉ là những bài học quý giá để ta trưởng thành hơn. Trở về nương tựa cửa Phật thực chất là trở về với ngôi nhà tâm linh của chính mình, nơi không có sự tranh giành, không có oán than, chỉ có sự tĩnh lặng, lòng biết ơn và một tình yêu thương vô điều kiện dành cho vạn vật chúng sinh. Đó chính là bến đỗ an lành nhất cho những tâm hồn đang mệt nhoài sau những chuyến viễn chinh của kiếp người. Trong triết lý sâu xa của nhà Phật, khổ đau
không phải là một định mệnh khách quan, mà là hệ quả trực tiếp của sự bám chấp trong tâm thức mỗi con người. Chúng ta khổ vì ta nắm giữ quá chặt những ảo tưởng về cái tôi, về quyền sở hữu và về những mong cầu viển vông. Khi ta coi những thứ ngoài thân như danh vọng, tiền tài hay thậm chí là tình cảm của người khác là của mình, ta đã tự trói buộc mình vào sợi dây của sự lo âu. Càng bám chấp, sợi dây ấy càng thắt chặt, khiến ta nghẹt thở trước những biến động vô thường của cuộc đời. Phật dạy rằng vạn pháp đều là duyên hợp, đến rồi đi như mây bay gió thổi. Nhưng vì lòng tham luyến, ta cứ muốn giữ mãi những gì vốn dĩ phải tan biến. Chính sự kháng cự lại quy luật tự nhiên này đã tạo nên vực thẳm của nỗi đau. Để thoát khỏi vòng xoáy ấy, chìa khóa vàng chính là sự tha thứ. Tha thứ không phải là sự nhu nhược hay dung túng cho cái sai, mà là hành động tự cởi trói cho chính tâm hồn mình. Khi ta ôm giữ hận thù, tâm trí ta giống như đang uống thuốc độc, nhưng lại hy vọng kẻ thù phải chết. Chính ngọn lửa oán hận ấy thiêu rụi sự bình yên nội tại trước nhất. Tha thứ là khi ta chọn cách buông xuống gánh nặng của quá khứ, không để những tổn thương cũ tiếp tục định nghĩa hiện tại của mình. Khi ta mở lòng bao dung cho những lỗi lầm của người khác và của chính bản thân, ta nhận ra rằng ai cũng đang loay hoay trong nỗi khổ riêng của họ. Sự thấu thị này giúp ta chuyển hóa cơn giận thành lòng trắc ẩn, biến những gai góc của hận thù thành những đóa hoa của sự hòa giải, làm dịu đi những vết sẹo chưa lành trong tâm khảm. Cùng với sự tha thứ, nụ cười chính là liều thuốc mầu nhiệm để kết nối ta với thực tại tươi đẹp. Một nụ cười chân thật không chỉ là biểu hiện của niềm vui, mà còn là minh chứng cho một tâm hồn đã biết chấp nhận và buông bỏ. Khi ta nở nụ cười trước những nghịch cảnh, ta đang khẳng định rằng nỗi khổ không thể làm chủ được ý chí của mình. Nụ cười ấy giống như ánh nắng ban mai, xua tan màn sương mù của sự u uất, giúp ta nhìn thấy những giá trị giản đơn nhưng quý báu đang hiện hữu. Bình an không nằm ở đâu xa xôi, nó nằm ngay trong khoảnh khắc ta dám mỉm cười với những khiếm khuyết của cuộc đời, biết ơn những bài học nghiệt ngã đã giúp ta trưởng thành. Tìm lại bình an nội tại thực chất là một cuộc hành trình trở về với chính mình, nơi không còn bóng dáng của sự tranh giành hay oán trách. Khi ta thôi không còn bám chấp vào những phán xét đúng sai, khi trái tim ta đủ rộng lớn để chứa đựng cả những điều không như ý, đó là lúc ta chạm đến sự tự tại đích thực. Sự bình an ấy không phụ thuộc vào thế giới bên ngoài, mà phát tiết từ một nội tâm tĩnh lặng và sáng suốt. Hãy học cách mỉm cười với cả những giọt nước mắt, tha thứ cho những kẻ đã làm ta đau. Bởi suy cho cùng, cuộc đời là một dòng chảy không ngừng, và chỉ những ai biết buông tay mới có thể nhẹ nhàng lướt đi trên sóng gió để tìm về bến đỗ của sự thảnh thơi. Tìm lại bình an nội tại không phải là việc ta trốn chạy lên núi cao hay vào nơi thanh tịnh, mà thực chất là một cuộc hành trình trở về đối diện với chính mình giữa lòng đời hối hả. Đó là khi ta thôi không còn tranh giành hơn thua trong từng lời nói, không còn oán trách số phận sao quá đổi nghiệt ngã khi nhìn thấy người khác đủ đầy hơn mình. Giữa những bộn bề cơm áo, ta thường tự vận vào mình những sợi dây xích của sự phán xét đúng sai, để rồi tâm hồn cứ mãi chòng chành theo miệng đời khen chê. Nhưng khi trái tim ta đủ rộng lớn để bao dung cho cả những điều không như ý, như một bát cơm lỡ tay làm mặn hay một lời trách móc vô cớ từ người thân, đó chính là lúc ta chạm đến sự tự tại đích thực. Bình an không nằm ở số dư trong tài khoản hay sự thuận lợi của công việc, mà nó phát tiết từ một nội tâm tĩnh lặng, biết nhìn thấu suốt rằng mọi sự trên đời đều có nhân duyên của nó. Thật ra, bình an chính là lúc ta học được cách mỉm cười với cả những giọt nước mắt khi biến cố ập đến. Có những ngày ta thấy mình kiệt sức, muốn buông xuôi trước những thất bại hay sự phản bội. Nhưng nếu ta biết tha thứ cho những kẻ đã làm ta đau, ta sẽ nhận ra mình không còn bị trói buộc bởi bóng ma của quá khứ. Tha thứ không phải là ban ơn cho người khác, mà là cởi trói cho chính trái tim mình
khỏi ngọn lửa hận thù đang thiêu rụi niềm vui hiện tại. Cuộc đời này suy cho cùng giống như một dòng chảy không ngừng, có lúc êm đềm nhưng cũng không thiếu những gành thác dữ dội. Chỉ những ai biết buông tay khỏi những chấp niệm, những hối tiếc và những mong cầu viển vông mới có thể nhẹ nhàng lướt đi trên sóng gió. Hãy thử nhìn vào một người mẹ nghèo vẫn nở nụ cười khi nhìn con ăn ngon, hay một người bệnh trọng vẫn bình thản đón nhận sớm mai. Ta sẽ hiểu bình an là một lựa chọn, chứ không phải một món quà từ ngoài cảnh. Khi ta ngừng so sánh mái nhà tranh của mình với lầu cao của người khác, ta sẽ thấy hơi ấm của sự xung vầy là vô giá. Khi ta thôi dằn vặt về những sai lầm đã qua và bớt lo âu cho những gì chưa tới, tâm ta sẽ trở nên sáng suốt để trân trọng từng phút giây của hiện tại. Bình an nội tại là một bến đỗ thảnh thơi mà ai cũng có thể tìm thấy ngay trong chính căn nhà mình, trong từng hơi thở và trong cách ta đối đãi tử tế với cuộc đời dẫu đời còn nhiều cay đắng. Cuối cùng, hạnh phúc lớn nhất không phải là có tất cả mọi thứ, mà là không còn sợ hãi khi đánh mất điều gì, bởi ta đã tìm thấy điểm tựa vững chãi nhất chính là sự an nhiên trong tâm khảm. Mỗi bài pháp thoại là một món quà tinh thần, và sự có mặt của các bạn chính là mảnh đất màu mỡ để những hạt giống thiện lành được nảy mầm. Cảm ơn các bạn đã chọn kênh Phật Pháp Giác Ngộ để dừng chân và lắng nghe. Chúc bạn luôn giữ vững tâm sáng, luôn làm điều thiện và đón nhận mọi sự an lành trong cuộc sống. Nếu thấy bài pháp thoại hay và ý nghĩa, nhớ ấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ video nào nhé.